chỉ có ổ cứng này các bạn này, quạt tản nhiệt này. Đây sẽ là vị trí của thanh RAM này các bạn. Đây, 2 thanh RAM đây. Đúng ra là nó có 2 thanh RAM. Đó, thấy chưa? Mình sẽ bật lên và các bạn sẽ chỉ cần rút ra như vậy rất nhẹ nhàng. Đây là RAM 16 GB. Và các bạn sẽ nhớ khi bạn mua thanh RAM phải mua đúng chính xác. Cái hai nó sẽ khớp vào này cái chỗ này, cục này. Các bạn nhẹ nhàng tay phải để đều, các bạn ấn vô trước, thấy chưa? Các bạn nghe cái cạch một cái rất nhẹ nhàng này. Sau đó chúng ta sẽ ấn xuống thì hai cái khớp này nó sẽ bật lên. Pin này các bạn này, pin đồng này. Pin đo mạch rất là đẹp đấy các bạn, rất là mới, cái màu xanh rất đẹp. Điền vào đây. Tôi mới bấm thử thôi các bạn, tôi chưa có vặn ốc, tôi chỉ bấm thử thôi. Tôi bấm thử thì nó cũng đã chặt rồi. Sau đó tôi sẽ thử xem nó có mạnh không. Đó. Thì nó báo cái dừng luôn này, nó báo là cái nó báo ở đây này các bạn này, cái amount of system memory has changed, có nghĩa là nó báo là cái dung lượng của nhớ của bạn nó đã thay đổi. Đó. Thì đây tốc độ của cái i7 này, CPU 2.2 GHz. Đó. Máy bây giờ chạy rất là mượt các bạn. Bây giờ nếu mà để các bạn kiểm tra thử xem nào, khi các bạn đã kết nối thanh RAM rồi nó đã update rồi chưa. Giờ có thể vào đây, chuột phải vào đây và chọn Task Manager. Thì đây trong process này, đây là những cái app mình đang chạy này. Tôi đang mở cái thấy chưa, tôi kéo đâu nó chuyển liền. Chỉnh sửa chứ hôm trước là tôi kéo là nó rất là chậm, nó không có được nhanh như vậy. Bây giờ tôi kéo về đâu vậy là nó sẽ